Ông Hoàng Nhạc Xến Ngọc Sơn bất ngờ hát vợ người ta. Giành giải nhất tuần, ông Hoàng Nhạc Xến và Phan Mạnh Quỳnh dùng toàn bộ số tiền thưởng để làm từ thiện. Tập 1 với chủ đề nhạc hit của chương trình The Mashup phát sóng tối ngày 6 tháng 12, đôi thí sinh Ngọc Sơn và Phan Mạnh Quỳnh chọn hoán triển hai bài hát gắn liền với tên tuổi của mình là Đêm Cuối và Vợ Người Ta. Nhưng dịp này, người hâm mộ lần đầu thấy anh ba Ngọc Sơn hát một ca khúc nhạc trẻ. Ngoài ra, anh còn có những nhận xét chuyên môn bổ ích cho các nghệ sĩ trẻ. Về phần biểu diễn, nếu như ông Hoàng Nhạc Xến liên tục nhún nhảy trên sân khấu, thì đồng đội của anh là Phan Mạnh Quỳnh lại khá hiền. Vì vậy, khán giả đang chờ đợi những màn lột xác của ca nhạc sĩ này trong các chủ đề tiếp theo. Với giải thưởng nhất tần 20 triệu đồng, cả hai dành để tặng những nghệ sĩ lớn tuổi. Hành động của ông Hoàng Nhạc Xến và giọng ca đến từ Nghệ An khiến mọi người thán phục. Bên cạnh Ngọc Sơn, Phan Mạnh Quỳnh, The Mashup mùa đầu tiên còn có sự kết hợp ăn ý của các cặp thí sinh khác. Người xem không khỏi xót xa khi nghệ sĩ ưu tú Quang Lý chưa kịp xem lại phần trình diễn đầy thú vị của mình với ca sĩ Hoàng Yến Chibi, vốn là nghệ sĩ của những bản tình ca kháng chiến. Đây là lần đầu tiên nghệ sĩ ưu tú Quang Lý làm mới mình bằng ca khúc Ngây Ngô. Ở hàng ghế dành cho nghệ sĩ thế hệ trước, siêu lắc phấn khích trước phần trình diễn của anh. Trong khi đó, Hoàng Yến Chibi lại khiến mọi người bất ngờ trước giọng hát trong vẹo với tóc gió thoi bay. Tái ngộ khán giả sau thời gian dài vắng bóng, siêu lắc vẫn được yêu mến bởi giọng hát đầy lửa và phong cách trình diễn sôi động. Trong phần mashup hai ca khúc Em Muốn Sống Bên Anh Trọn Đời, Cho Những Điều Đã Qua, siêu lắc và Kai Âu Giót khẳng định sự ăn ý trên sân khấu. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã dành chút thời gian để theo dõi kênh của chúng tôi. Nếu thích bất cứ video nào, các bạn có thể like và share. Nhưng đừng quên nhấp đăng ký kênh miễn phí để các bạn có thể theo dõi được nhiều video hấp dẫn khác từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại!